lại nữa phật tử ví như ta kiệt la long vương muốn hiện sức đại tự tại của long vương lợi ích chúng sinh đều khiến cho hoan hỉ từ bốn thiên hạ cho đến cõi trời tha hóa tự tại nổi lưới mây lớn che trùm khắp sắc tướng mây đó có vô lượng sự khác biệt hoặc màu sắc quang minh vàng diêm phù đàn hoặc màu sắc quang minh tỷ lưu ly hoặc màu sắc quang minh bạc trắng hoặc màu sắc quang minh pha lê, hoặc màu sắc quang minh mâu tát la, hoặc màu sắc quang minh mã não, hoặc màu sắc quang minh thắng tạng, hoặc màu sắc quang minh xích chân châu, hoặc màu sắc quang minh vô lượng hương, hoặc màu sắc quang minh y vô cấu, hoặc màu sắc quang minh nước thanh tịnh, hoặc màu sắc quang minh đủ thứ đồ trang nghiêm, lưới mây như vậy che trùm khắp. Mây che trùm khắp như vậy rồi phát ra đủ thứ màu sắc, ánh chớp. Đó là mây màu vàng diêm phù đàn phát ra ánh chớp màu lưu ly, mây màu lưu ly phát ra ánh chớp màu vàng, mây màu bạc phát ra ánh chớp màu pha lê, mây màu pha lê phát ra ánh chớp màu bạc mây màu mâu tát la phát ra ánh chớp màu mã não mây màu mã não phát ra ánh chớp màu mâu tát la mây màu trắng tạng bảo phát ra ánh chớp màu xích chân trâu mây màu xích chân trâu phát ra ánh chớp màu thắng tạng bảo mây màu vô lượng hương phát ra ánh chớp màu vô cấu y mây màu vô cấu y phát ra ánh chớp màu vô lượng hương mây màu nước thanh tịnh phát ra ánh chớp màu đủ thứ đồ trang nghiêm mây màu đủ thứ đồ trang nghiêm phát ra ánh chớp màu nước thanh tịnh cho đến mây đủ thứ màu sắc phát ra ánh chớp một màu sắc mây một màu sắc phát ra ánh chớp đủ thứ màu sắc lại nữa ở trong mây đó phát ra đủ thứ tiếng sấm tùy tâm chúng sinh đều khiến cho họ hoan hỉ đó là hoặc như tiếng thiên nữ ca sướng hoặc như tiếng chư thiên tấu nhạc hoặc như tiếng rồng nữ ca sướng hoặc như tiếng cản thát bà nữ ca sướng hoặc như tiếng khẩn na la nữ ca sướng hoặc như tiếng đại địa chấn động hoặc như tiếng hải triều hoặc như tiếng chúa loài thú gầm thét hoặc như tiếng chim hót và có vô lượng đủ thứ âm thanh khác phát ra tiếng sống như vậy rồi lại nổi gió mát khiến cho các chúng sinh sinh tâm vui mừng sau đó bèn mưa xuống các thứ mưa lợi ích an lạc vô lượng chúng sinh từ mặt đất đến cõi trời tha hóa tất cả mọi nơi mưa xuống đều khác nhau đó là ở trong biển thì mưa nước mát tên là vô đạn tuyệt Ở cõi trời tha hóa tự tại thì mưa tiêu sáo đủ thứ âm nhạc tên là mỹ diệu Ở cõi trời hóa lạc thì mưa báu đại ma ni tên là phóng đại quang minh Ở cõi trời đâu xuất thì mưa đồ đại trang nghiêm tên là thùy kế Ở cõi trời dạ ma thì mưa hoa lớn đẹp tên là đủ thứ đồ trang nghiêm Ở cõi trời tam thập tam thì mưa các hương thơm tên là duyệt ý ở cõi trời tứ thiên vương thì mưa y báu trời tên là lọng tre